Xin chào 500 anh em, chào mừng anh em đã trở lại với Anime Wiki. Trong những chương trước của manga Black Clover, sau khi thực hiện khế ước với Kun, Asta chỉ có 50 giây để đánh bại Dante kết thúc trận chiến. Với haki vũ trang cao cấp, Asta đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ đó. Phần còn lại của câu chuyện lúc này chỉ đơn giản là thu dọn tàn cuộc và chuẩn bị lực lượng toàn vương quốc để tiến đánh Space. Trong những giai đoạn gần đây của Black Clover, sau cái chết của hai nhân vật khá quen mặt là Hamon và Siren, kế tiếp là thất bại cay đắng của Lolo Petrica trước Vanica, cho chúng ta thấy Hắc Tam đang là thế lực quá mạnh so với phần còn lại của thế giới. Chính vì điều đó, chiến thắng của nhóm Asta trước Dante lần này thực sự rất quan trọng, bởi nó thắp lên hy vọng rằng con người vẫn có thể đánh bại những sinh vật kia. Tuy nhiên một lần nữa, khi hy vọng được thắp lên thì mọi thứ đã bị Tabata Sensei dập tắt ngay lập tức với pha cướp trên dần mướp đầy tính chiến thuật của Zenon, khi đã mạnh dạn mời Yami đến Space ăn miếng bánh uống chén trà, đàm đạo chuyện thế giới bằng khuôn mặt vô cảm lạnh lùng thường thấy. Ok, bây giờ hãy cùng nhau thảo luận về những diễn biến mới nhất của Black Clover qua những phút giây phân tích bình luận về chương 260 của Anime Wiki, một chương rất hay nhưng cũng rất buồn. Và thêm một thông tin khá buồn nữa là tuần này manga Black Clover sẽ không có chapter mới nhé anh em. Trong chương 259, sau khi hứng chịu nhát chém chí mạng từ Asta, Dante đã bất tỉnh nhân sự. Hình ảnh đó tiếp tục được tái diễn ở đầu chương 260. Chắc chắn trong những phút giây cuối cùng trước khi bất tỉnh, Dante đã nhận ra thứ sát thương hắn vừa hứng chịu không phải là đồ chất lượng thấp. Khi dù đang ngất ngây như con gà tây, nhưng khuôn mặt của hắn vẫn thể hiện sự kinh ngạc tột độ. Hiệu ứng từ nhát chém trước đó của Asta nhanh đến mức Dante đã gần như gục ngã ngay lập tức sau khi dính đòn tấn công. Chứng kiến hình ảnh này của Dante, thứ khiến chúng ta thắc mắc nhất là Lucifer hiện đang ở đâu? Lẽ nào hắn đã bị phong ấn tức thời bởi đòn tấn công của Asta khi mà ngay lập tức trạng thái hắc hình của hắn cũng biến mất? Hoặc lẽ nào lúc này Lucifer đã bị thổi bay khỏi vật chủ? Tuy nhiên, nếu anh em để ý thì những lần Asta bất tỉnh nhân sự mất đi ý thức thì ngay lập tức trạng thái hắc hình của cậu cũng biến mất. Điều đó đã xảy ra ở chương 244 và điều tương tự đang diễn ra với Dante. Có nghĩa là Lucifer vẫn đang ở đây, nhưng hắn cũng đành bất lực vì vật chủ đang phiêu du đến một vùng đất xa xăm nào đó rồi. Với việc hạ gục Dante, Asta không chỉ giải nguy được cho các senpai mà còn trực tiếp báo thù được cho ác ma của cậu. Thanh niên từng muốn ăn tươi nuốt sống Dante trước đó đã bảo từ đâu là đừng cà khịa nhân vật chính rồi mà Dante ơi. Ở khung hình tiếp theo là một khoảnh khắc ngắn, nhưng Tabata đã khéo léo tái hiện lại hình ảnh trong hồi tưởng quá khứ của Dante ở chương 246. Chỉ có điều giờ đây, người đang nằm trên sàn với chiếc vương miện rơi xuống đất lại chính là Dante. Một chi tiết khá thú vị, kẻ gieo rắc nỗi đau cho biết bao thế hệ, giết vua Đợt Ngai, giờ đang rơi vào hoàn cảnh tương tự như nạn nhân của hắn. Hình tượng nhà vua gục ngã rõ ràng đang báo hiệu đế chế hắc ám Space tồn tại bởi sự tàn ác giết chóc đã đến thời điểm bị hủy diệt. Khi quân thủ gục ngã cũng là lúc Asta hoàn toàn kiệt sức, tay cậu vẫn nắm chặt thanh kiếm, nhưng cơ thể thì đang dần mất thăng bằng. Trong khung hình này, chúng ta có thể thấy rõ những mạch máu từ cánh tay ăn sâu vào cơ thể Asta, tạo ra cảm giác giống như một sinh vật đang bám lấy cơ thể và hút dần đi sinh mệnh của vật chủ. Xung quanh cánh tay, một lưng nhỏ hắc khí vẫn không ngừng tỏa ra, dù cho thời điểm duy trì sức mạnh đã kết thúc. Khi Asta ngã gục vào người Yami, trong phút giây ôm ấp cấp dưới, mi đen đã chạm vào cánh tay của Asta và không xảy ra bất kỳ hiện tượng lạ nào. Có nghĩa là lớp màu đen kia không phải là hắc khí triệt ma pháp, mà đó chính là lớp da của ác ma. Trước đây Nero từng nói tác hại của việc sử dụng cấm thuật sẽ không bao giờ biến mất, cũng có nghĩa là cánh tay kia của Asta giờ đây sẽ vĩnh viễn như vậy. Đó là một cái giá rất đắt, bởi Asta đang đặt quá nhiều niềm tin vào một kẻ chưa rõ thân thế mục đích như Kun. Sẽ ra sao nếu Asta càng sử dụng nhiều sức mạnh của Kun thì những mạch máu kia càng ăn sâu cho đến một ngày chiếm hoàn toàn cơ thể cậu bé. Hơn nữa, Clover là một vương quốc đặc biệt căm ghét ác quỷ. Với cánh tay này, liệu nó cơ có thể chứng minh được cậu vô tội với Damnatio trước phiên tòa xét xử? Và nếu vượt qua được phiên tòa đó, Clover có chấp nhận để một người sở hữu cánh tay quỷ trở thành ma pháp vương của họ? Kèo này thì dẹp lặn xong về Hage trồng khoai tây thôi anh em ạ. Tuy nhiên, theo tớ vẫn có một cách để cánh tay của Asta trở lại bình thường, đó là ma pháp của Ray. Nếu Tabata sử dụng đúng theo logic năng lực ông đã ban cho cô gái này, thì Ray hoàn toàn đủ khả năng ít nhất là thay đổi màu da của cánh tay, bởi cô cũng là một linh vực. Quay trở lại với chương 260, trong khung cảnh ôm ấp đậm chất dầu ăn, Yami khen ngợi những nỗ lực không biết mệt mỏi của Asta. Có lẽ đến thời điểm này, đội trưởng Châu Đen vẫn chưa biết rằng để có 50 giây huy hoàng giữa những người đàn ông như vừa rồi, Asta đã phải trả cái giá hơn con số 30.000 đô rất nhiều. Cùng lúc đó, những đồng đội của Hắc Bộc Ngưu cũng thở phào nhẹ nhõm, tít tởn trong niềm vui chiến thắng. Trước đó họ đã bị choáng ngợp trước sức mạnh của Dante và không biết làm gì khác ngoại trừ mắt chữ O, miệng chữ A theo dõi trận chiến. Thực sự thì vẫn có một chút thất vọng với thanh niên Grab của Miden anh em ạ. Những tưởng Sotham Skip sẽ lột xác ngoạn mục, trở thành điểm tựa vững chắc cho đồng đội, nhưng khi xuất trận lại đứng đấu tranh nội tâm bla bla các thứ.
Cùng lúc đó thì Goucher cũng dần tỉnh lại. Một chiếc thuyền mới của thế giới Black Clover xuất hiện, đó là cặp đôi Gray Goucher. Trước đây Gray từng tâm sự cô đặc biệt quý mến thanh niên cùng em gái, bởi anh ta là người đã thay đổi hoàn toàn cuộc đời cô, giúp cô dần thoát ra khỏi vỏ bọc tự ti với thế giới xung quanh. Tình yêu của cặp đôi này sẽ rất đẹp nếu Goucher bỏ đi cá tính cô em gái bẩm sinh của mình. Vui thôi đừng vui quá. Đối với Yami, giờ chưa phải là phút giây để thoải mái nghỉ ngơi, bởi có một việc quan trọng hơn cần làm lúc này là khống chế Dante. Tuy nhiên khi vừa tiếp cận Dante thì Zenon bất ngờ xuất hiện. Trong phút giây mọi người chưa hiểu được chuyện gì xảy ra thì Zenon bước ra khỏi cánh cổng không gian, nhẹ nhàng khống chế toàn thân Yami bằng những chiếc xương. Với khuôn mặt vô cảm lạnh lùng, tốc độ ra đòn của Zenon nhanh đến mức bậc thầy về ki Yami cũng không thể trở tay kịp thời. Chỉ vài giây ngắn ngủn, Zenon xuất hiện ngay ngắn chỉnh tề trước mặt toàn thể 500 anh em, với hai đoàn trưởng Clover đều đã không còn khả năng chiến đấu, chính thức đặt dấu chấm hết cho nỗ lực ngăn cản kế hoạch con đường địa ngục của nhóm Hắc Tam. Vậy là khoảnh khắc Dante bị Asta chém cũng là thời điểm Zenon kết thúc trận chiến ở Kim Sắc Nhật Xuất, có nghĩa là hơn 26 chương truyện, cái ngày tồi tệ của Juno vẫn chưa kết thúc và Vương quốc Clover vẫn chưa biết bất kỳ thông tin gì về chuyến đột kích lần này của Hắc Tam. Trong sự ngỡ ngàng của tất cả mọi người, Zenon nói rằng vì cảm nhận được sự dao động ma lực của Dante nên hắn đã tấp té qua xem thử. Trước đây khi phân tích trận chiến giữa Zenon với Juno, tôi đã nhắc đến thái độ làm việc tàn nhẫn, chuyên nghiệp và hết sức thận trọng của Zenon. Lần này dù hắn nói là đến để xem xét tình hình nhưng vẫn duy trì hắc hình, và khi vừa xuất hiện đã ngay lập tức ra tay khống chế kẻ thù không chút ngập ngừng. Rõ ràng Zenon đang tỏ ra không phải Dante mà hắn mới chính là kẻ nguy hiểm nhất của Tam Hoàng. Trong chương này, chúng ta cũng nhận ra mối quan hệ thân thiết giữa Zenon và Dante. Ở trận chiến với Juno, khi những thuộc hạ của Zenon thất bại, hắn đã tỏ ra hiển nhiên bởi đó là kết cục của những kẻ yếu đuối. Nhưng với Dante, Zenon lại tỏ ra lo lắng, xuất hiện ngay lập tức khi có điều gì đó không ổn, mắng yêu người anh vài câu rồi nhẹ nhàng nâng Dante vào lòng. Điều này khá bất ngờ bởi trong con người những tên sát nhân máu lạnh này vẫn tồn tại ý thức tinh thần đồng đội, tình thương mến thương cho nhau. Trong câu nói này của Zenon, hắn ngụ ý rằng cảm nhận được sự thay đổi ma lực của Dante nên mới đến đây. Khoảng cách từ trụ sở Kim Sắc Nhật Xuất đến biên giới Space là cực kỳ xa, thực sự phi thường khi Zenon có thể cảm nhận được ma lực ở khoảng cách như thế. Ngay sau khi xuất hiện, Zenon lập tức chú ý cánh tay phải của Asta và tấn công của bé không chút ngập ngừng. Dường như hắn biết được ngoài Yami thì hiện giờ Asta chính là kẻ nguy hiểm nhất ở nơi này. Đòn tấn công của Zenon đã bị ma pháp không gian của Finron vô hiệu hóa. Ở thời điểm này của trận chiến, mọi người đều đã kiệt sức và thật may mắn khi Zenon cũng gặp chút vấn đề trên cơ thể. Khi cánh tay phải của hắn đang run lên lúc thực hiện đòn tấn công, nó đã bị ảnh hưởng bởi màn đấu kiếm trước đó với Juno. Vậy là phong ma pháp thực sự đã tác động được đến xương. Trước đây chúng ta từng nghĩ Zenon sử dụng hắc hình trong trận chiến với Juno chỉ để khoa trương sức mạnh, nhưng thực sự thì hắn buộc phải kích hoạt nó để đánh bại Juno, và Zenon đã muốn giết chết Juno chứ không phải là dằn mặt bằng nhát đâm trước ngực. Trong chương này, chúng ta cũng biết được thêm một vài thông tin về sức mạnh của Zenon, đó là hắn sở hữu cốt ma pháp và ma pháp không gian. Tam Hoàng là những kẻ sở hữu hai ma pháp, một của chúng và một của ác ma. Nhục thể ma pháp của Dante là ma pháp ban đầu của hắn, huyết ma pháp là ma pháp ban đầu của Vanica. Vì vậy với Zenon thì cốt ma pháp chính là ma pháp bẩm sinh của hắn, và ma pháp không gian kia thuộc về tên ác ma bí ẩn. Kết hợp khả năng mở cánh cổng không gian với khả năng đứng hình Juno trước đây thì đúng như tớ nhận định, Zenon có thể chi phối không gian và thời gian. Thất bại trong đòn tấn công đầu tiên vào Asta, Zenon quyết định sẽ rút lui vì thời gian có hạn, và chăng hắn muốn về Space càng sớm càng tốt để chữa trị cho Dante, hoặc rất có thể sức mạnh của Zenon có một giới hạn, đó là thời gian để duy trì, không cho phép kẻ thù rút lui. Các thành viên Hắc Bộc Ngưu đồng loạt tấn công Zenon bằng tất cả sức lực của họ. Còn Asta, cậu thêm một lần nữa đi vay mượn sức mạnh từ ác ma Kun. Tuy nhiên, Kun đã thẳng thắn từ chối Asta, bởi giờ đây cơ thể cậu đã không còn chút sức lực nào. Nếu nhận được sức mạnh, Asta cũng không thể sử dụng nó. Kun cũng nói rằng nếu trách thì hãy trách bản thân Asta quá yếu đuối. Từng lời nói của Kun đi thẳng vào tâm trí Asta. Sau tất cả nỗ lực, một lần nữa Asta nhận ra sự yếu kém của bản thân. Tuy nhiên đây không phải là vấn đề của riêng Asta, mà cả Juno lẫn Noel cũng thế. Họ chắc chắn sẽ có một khóa luyện tập khắt khe sau trận chiến này. Cùng thời điểm cuộc nói chuyện giữa Asta và Kun diễn ra thì bên ngoài, mọi người vẫn đang nỗ lực ngăn cản Zenon rút lui. Tuy nhiên chênh lệch sức mạnh là quá lớn, họ đành phải chấp nhận nhìn Yami bị bắt đi với nụ cười hết sức ngầu loi. Chương 260 kết thúc bằng hình ảnh Asta gục ngã bên thanh kiếm của đoàn trưởng với sự nuối tiếc và dằn mặt khi không thể làm được gì hơn. Trong những video trước đây, tớ từng nhiều lần nhắc đến việc Yami nên đến Space, bởi đó là nước đi hợp lý nhất để mở rộng câu chuyện của Black Clover. Thậm chí tớ nghĩ rất có thể Tabata cũng sẽ để Hắc Tam triệu hồi được Killer Force trước khi nhóm Asta đến giải cứu con tin.
Bởi hiện nay Tam Hoàng đều đang bị giới hạn sức mạnh hắc ám vì rào cản của hai thế giới. Với thất bại lần này, Dante chắc chắn sẽ trả thù. Thứ hắn cần nhất là sức mạnh và bức tường giới hạn kia cần được gỡ bỏ. Sau khi William và Yami bị bắt đi, rất có thể đoàn phó Hắc Bộc Ngưu sẽ trở về. Với kiến thức về sức mạnh hắc ám, pháp sư này có thể sẽ đào tạo nhóm Asta. Bên cạnh đó, sau trận chiến với Dante, Asta đã mở khóa được kỹ năng trò chuyện với Kun, nên thời gian tới não cơ sẽ được thông não rất nhiều. Và hơn ai hết, Kun cũng không muốn nhìn thấy Asta thất bại. Còn bây giờ xin cảm ơn anh em đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại anh em trong những video sau của Anime Wiki.